Vâng, Nghe Channel xin kính chào quý cô chú anh chị và các bạn. Xin kính chúc quý cô chú anh chị và các bạn thật nhiều sức khỏe, niềm vui và hạnh phúc. Thì hôm nay Ngân Nga cũng ra vườn để hái ít cái bông đu đủ đó mọi người. Bông đu đủ với ít tắc rồi mình sẽ chưng cho con mình uống. Tại vì mùa này tự nhiên sẽ nó lạnh quá rồi bắt đầu là ho và có đờm rất là nhiều. Mình sẽ bây giờ thì mình sẽ đi hái nha mọi người. Cây đu đủ này thì nó ra không kịp với mình luôn đó mọi người. Tại vì là mình hái mình chưng. Mỗi khi mà con mình nó ho thì mình cứ hái những cái ho này là mình chưng cho con mình nó uống, với lại kèm với tắc. Rồi hái xong cái này là mình sẽ đi mình xuống mình đi hái tắc. Tại vì cây này nó ở trên cao gần ở trụ điện, nó nằm ở bên cái vườn nhà mình á. Nhưng mà khi mình hái cái này thì khi mình chưng á mọi người, thì mình hái vào sáng sớm thì nó sẽ tốt hơn. Rồi giờ thì mình sẽ tiến hành đi hái mấy cái tắc, hay gọi là cây quất. Những cái cây này thì nhà mình để chơi cảnh này đó. Thì sau khi mà chơi xong nó lên nhiều cái lọc non mọi người. Sau khi mà chơi xong thì nhà mình có trồng ra ngoài. Rồi bây giờ thì mình sẽ hái cái này nha. Đó, mình hái cái tắc này. Đó, và cái cây tắc này thì nó ra nhiều cái lọc non lắm mọi người. Lọc non này ví dụ như là mình hái vô mà không có trái thì mình hái vô mình chưng cũng vẫn được. Mà cái lọc non đó là nó vừa ra ho nữa nè. Và chưng cái này rồi bây giờ thì mình đã hái xong rồi. Và đây là cái đu đủ đực, cái hoa đu đủ đực mình đã hái xong rồi mọi người. Và mình hái với một ít trái tắc đó. Nếu mà không có trái tắc thì mình hái cái đọt non của cây tắc cũng được, mình chưng cũng được. Nhưng mà mình chưng cái trái tắc thì nó sẽ tốt hơn. Rồi bây giờ thì mình sẽ tiến hành mình đi ngâm chút xíu, mình ngâm nước xíu thôi, ngâm với nước muối á, rồi mình rửa. Rồi bắt đầu là mình sẽ chưng ha mọi người. Mời mọi người theo dõi nha.